Hân hạnh kính chào quý vị khán thính giả của đài Việt Mỹ Television. Cảm ơn quý vị cho chúng ta tái ngộ trong chương trình Thiền luận về đời sống. Mùa xuân, chúng ta đang bước vào mùa xuân. Và chúng ta thường xuyên nói về chuyện tâm linh. Thì thưa quý vị, có lẽ tương tự như những cơm canh cá ngon thì chúng ta không màng tiếp tục ăn trở lại, phải không quý vị? Ít khi nào mà nói những câu mà ngán quá, trừ khi nào nó thực sự quá tệ. Nhưng cơm chúng ta ăn mỗi ngày là vì nó ngon, vì nó bổ, vì tinh khiết, thì chúng ta không bao giờ nói là cái vấn đề ngán. Dù có ngán thay đổi chút xíu nhưng cũng trở lại những cái món ăn ngon đó, phải không quý vị? Thì tâm linh cũng vậy. Nếu chúng ta nói về tâm linh, những gì sâu sắc hơn là chỉ là ngon bổ và tinh khiết của thức ăn. Khi chúng ta nói chuyện tâm linh là chúng ta nói đến cái vấn đề bên trong của mỗi cá nhân chúng ta. Mỗi cá nhân chúng ta gồm có cha trong ta, gồm có mẹ trong ta, gồm có các con trong ta, gồm có tất cả những thân thương và tất cả những cái gì mà gọi là đố nghịch trong ta cũng tương tự. Nhưng chính vì nó nằm trong ta, chúng ta đa số người thường trong dân gian khó mà thấy, mà có cái hình dung. Chính vì vậy chúng ta luôn và tiếp tục sử dụng những cái hình ảnh điển hình của trong thế giới hữu hình để chúng ta hiểu được những cái gì vô hình trong chính chúng ta. Thì trở lại với đề tài trong mùa xuân, chúng ta có thể nôm na nói rằng mùa xuân là những gì mà chúng ta muốn khơi tạo cho lẫn nhau, cho chính ta nhiều tình thương, hạnh phúc và chân thật. Khi nói đến tình yêu chân thật thì xin phép cho tôi được trở lại và nói sâu hơn, ôn lại những đề tài mà chúng ta nói lần trước. Đó là nghĩa chìm và nghĩa nổi của hai khái niệm sâu sắc, đó là tài và đức. Nghĩa chìm và nổi của tài và đức trong nội tâm, trong tâm linh của chúng ta và trong dân gian, thưa quý vị. Tạm xin mượn một cái thí dụ như vậy đi. Chúng ta lấy hết tất cả những đứa con trong dân gian, trong cuộc sống và trong xã hội, với những sức mạnh hào hùng và mãnh liệt và những sự đóng góp của các con của chúng ta, chỉ những người trẻ, thì chúng ta tạm gọi đó là sự đóng góp của mặt nổi trong xã hội. Mặt nổi trong xã hội, đồng thời chúng ta cũng tạm gọi nó là tương tự như là cái năng sức gọi là tài năng. Và đồng thời chúng ta lấy tất cả những sự đóng góp, trình độ, khả năng xuất sắc, hữu hiệu của cha mẹ, thầy cô, trường học, trường đời, xã hội và tất cả những cái gì mà gọi là chân chính với sự trọn vẹn và trách nhiệm để mà chúng ta tạm gọi đó là mặt chìm, sự đóng góp của mặt chìm trong xã hội. Và đồng thời chúng ta cũng tạm gọi đó là cái chữ đức. Thì để rõ ràng và bổ túc cho cái cuộc nói chuyện trước, thì tài và đức đây chúng ta tạm gọi như là những đứa con trong xã hội và những người cha mẹ phụ huynh có trách nhiệm và có lý trí và quan tâm trong xã hội. Lý do tại sao cái thí dụ này, chúng ta mượn thí dụ này để nói lên cái sự liên hệ chặt chẽ của vấn đề tài và đức. Thì thưa quý vị thử nghĩ xem, nếu chúng ta là những vị cha mẹ, phụ huynh và thầy cô chân chính và thật sự trách nhiệm, thương con của chúng ta, thì rõ ràng chúng ta luôn luôn đề tâm và chú tâm và không bao giờ lơ là về vấn đề ăn uống, học hành, tham gia, sinh hoạt. Chúng ta luôn luôn trọn vẹn trách nhiệm, nên chúng ta gọi là nuôi nấng, bảo vệ, bảo trì và an toàn và sự phát triển hữu hiệu của các con của chúng ta, phải không quý vị? Và đúng vậy. Dĩ nhiên và đồng thời chúng ta cũng không bao giờ nói những cái câu mà sai, quấy hay là vô tình tổn thương, dối với các con của chúng ta. Rồi chúng ta muốn theo lý tưởng mà nói, chúng ta luôn luôn muốn nói sự thật
một cách sâu sắc và với tình thương để cho các con của chúng ta học và hiểu được sự thật của trong cuộc sống và trong xã hội, để con của chúng ta có thể gần gũi với chính nó, và với chúng ta là cha mẹ trên phương diện là sự thật với sự thật. Chúng ta sống và trưởng thành trong sự thật, chứ không phải là sống và trưởng thành trong sự giả dối, hay là đồng thời là chỉ có với sự thật, với tình thương thật sự mà con của chúng ta và chính chúng ta đây trong tâm linh chúng ta có thể thấy được và hiểu được và sửa và bổ túc. Thì trong mùa xuân trong cuộc sống, và có thể nói là hầu như bất cứ lúc nào, không nhất thiết là phải mùa xuân, mà có thể nói là gần như mỗi buổi sáng, thay vì chúng ta nói với nhau, chúc với nhau những lời cao đẹp, những lời vui, những lời hạnh phúc, nhưng từ này về sau chúng ta nỗ lực hơn và hữu hiệu hơn để mà khơi tạo mùa xuân, sức mạnh, lý trí và tâm linh, tình thương, tình yêu cho chính trong tâm linh của chúng ta và cho lẫn nhau, mọi dân gian người trong dân gian, trong xã hội. Khi chúng ta nói rằng nếu mà những lời ăn tiếng nói sâu sắc, ý nghĩa thì tương tự như những người gọi là chúng ta gọi là như là cha mẹ và trách nhiệm. Và trách nhiệm thì phải luôn luôn nói thật với con của chúng ta. Thì ngược lại và song song chúng ta nói với chính chúng ta hay là tất cả những người bạn, những người thân. Nếu chúng ta đã nói rằng chúng ta khơi tạo tình thương và đem đến tình thương cho chính ta và chính họ, chính mọi người, thì việc đầu tiên là đương nhiên là nó cần phải sự sáng suốt, chín chắn và thành thật với lẫn nhau. Tất cả những gì thật giả, sai đúng, yếu mềm, tốt xấu, hữu ích, hại, vân vân, phải không quý vị? Từ bao xưa ngàn năm, con người trong xã hội, trong dân gian nói rằng chúng ta thương nhau, yêu quý nhau, nhưng mà ít ai, thì đương nhiên có một số người, nhưng chúng ta ý thức được rằng sâu trong tình thương và trong nền tảng của tình thương và ý nghĩa sâu sắc tình thương là sự thật, sự tình thật, thành thật với chính mình. Nếu chúng ta tạo được tình thương và bình an trong nội tâm, và nếu mà tình thương và trong xã hội và cho thân thương và những người xung quanh thì phải có sự thật. Sự thật đó dễ nói nhưng mà khó làm. Tại vì nó cần đòi hỏi một sự sáng suốt, không phải là chỉ thật. Nếu mà dù chúng ta thành thật với chính mình và thành thật lẫn nhau, nhưng mà chúng ta thiếu sự sáng suốt, lý trí, thông minh, thì sự thật đó nó cũng tương đối là hạn chế. Thậm chí nếu chúng ta vô tình không thấy rằng mình đã hạn chế, hoặc mình vô tình đã dối chính mình thì đừng nói chi là thành thật để mà thấy được chính mình, hay là thành thật với chính mình, hoặc thành thật với lại người bạn và thân thương và tất cả những người trong xã hội, phải không quý vị? Nếu vì một lý do nào đó, dĩ nhiên vì buôn bán, vì miếng cơm, vì mưu sinh, mà bao nhiêu người trong dân gian, trong thế giới buôn bán và trao đổi, mua đi bán lại, chúng ta gọi họ là đó là những hành vi vô tình. Họ đã vô tình nói dối, nói bịa, nói phịa, lường gạt lẫn nhau để mà bán, để mà mua, để mà có lợi tức. Có nhất thiết hay không? Phải không quý vị? Dĩ nhiên không nhất thiết. Nhưng mà tại sao bao nhiêu người trong chúng ta, trong xã hội lại tiếp tục như vậy? Chúng ta mới mượn gọi là những thí dụ mà gọi là trong phạm vi buôn bán thôi. Thế thì nếu chúng ta nói rằng chúng ta nếu mà thương nhau thì cũng là quá hay rồi. Nhưng mà thôi, thân với nhau đi, quý với nhau, trọng nhau đi. Nếu chúng ta tôn trọng lẫn nhau mà chúng ta không thành thật những cái gì mà sai trái lẫn nhau, không chỉ bài, không nói lên, thì làm sao chúng ta thấy được chính mình để mà tự sửa, làm sao có thể sửa và bổ túc cho những người làm việc với mình, hay là thân thương, hay là những người trong xã hội, vân vân, phải không quý vị? Nếu trong tâm linh của chúng ta một vì lý do nào đó mà sự sai trái đúng thật, cao thấp,
tốt xấu mà nó đã dìm đi. Nếu nó đã dìm đi thì chúng ta không có ngạc nhiên gì là tại sao chúng ta không bao giờ có sự thật, và chúng ta không bao giờ tiến, chúng ta không bao giờ khỏe hơn, chúng ta không bao giờ mạnh hơn, và không có bao giờ, và chúng ta sẽ không ngạc nhiên tại sao chúng ta luôn luôn có những chiến tranh. Những chiến tranh đó là chính qua là chúng ta đã dối lẫn nhau, vô tình dối lẫn nhau. Từ cái dối lẫn nhau thành ra nó sự khác đồng ý nghĩa và hiểu biết và hiểu lầm lẫn nhau. Trong những dối lẫn nhau thì lại càng đưa xa hơn chúng ta vào cái thế giới mà lại càng không hiểu lẫn nhau, hay là càng hiểu lầm nhiều hơn lẫn nhau. Ngay cả cha mẹ dù thương con cách mấy, hay thầy cô dù thương quý trọng học trò cách mấy, xã hội, trường học và trường đời dù thương lẫn nhau, nhưng nếu chúng ta tiếp tục vô tình mà không thấy được cái nguyên lý của sự thật. Thì khi mà chúng ta nói là sự thật đây là tất cả những cái gì mà nó gọi là chìm ẩn, nghĩa là dạng chìm của tất cả những cái gì gọi là chúng ta gọi là phần nổi, đó là tài. Nếu chúng ta thấy tất cả những hành động hữu ích này kia, sinh hoạt này kia hay, chúng ta vỗ tay, chúng ta khen. Khen là khen thì đúng là khen để mà khích lệ. Nhưng mà chúng ta đã lắm lúc, chẳng những lắm lúc thì nói là cũng hơi hạn hẹp, gần như đa số là luôn luôn vô tình mà đã đặt những người này là những người tài cao, tài ba, đại tài, thấy không? Tài danh, danh nhân, vĩ đại, họ vĩ đại hóa họ. Và tất cả những cái hành vi dù tốt hay xấu, giỏi hay dở, thấp hay cao, chúng ta hấp tấp vội vã tặng cho họ những cái danh hiệu gọi là cao và xứng đáng. Cái đó là sai lầm thưa quý vị. Tại sao? Như tương tự như thí dụ mà chúng ta vừa nói, những đứa con dù khỏe mạnh và xuất sắc nhưng mà không có cái đức bên trong, hay là không có sự hỗ trợ và dạ dỗ sâu sắc bên trong của cha mẹ, thì những đứa con đó là những đứa con vô cùng hạn chế và vô cùng vất vả và nguy hiểm trên mọi dạng muôn dạng. Thì đó là tôi muốn nói trên là cái gì? Là chính chúng ta đây, trong tâm tư, những cái gì chúng ta biết là một dạng, nhưng mà những cái gì mà chúng ta biết mà đi chung với đạo đức và luân lý và đức hay không, cái đó là một vấn đề khác. Thành ra những đứa con mà không có cha mẹ dạy dỗ đàng hoàng và danh giá và đạo đức thì những đứa con đó thì quý vị biết rồi. Thì tương tự tất cả những người trong xã hội của chúng ta, dù mà họ giỏi như thế nào, mang tiếng là họ làm được chuyện này chuyện nọ, dù là một người lính chiến sĩ, một người thợ xây cất, một người chài lưới, một người nông dân trồng lúa, một người bác sĩ, một người luật sư, thợ thuyền, vân vân, tất cả những cái gì mà họ làm được và tạo được thì chúng ta tạm gọi cho họ là một cái số gọi là hạnh kiểm, hay chúng ta gọi là công trạng. Nhưng cái công trạng đó chúng ta phải rất là dè dặt, sâu sắc mà dè dặt. Mà nếu mà chúng ta quên là luôn luôn có những cái gọi là cái đức tánh, như lần trước chúng ta nói, cái đức tánh đó nó bao tất cả, nó là hơn cha mẹ, là hơn thầy cô, sâu sắc là có toàn sự hỗ trợ. Bên trong đó là những năng khiếu đó nó gồm có những cái đạo đức, cái công bằng, cái chân chính, những cái trưởng thành, những cái quân bình, vân vân. Đó là những cái luật mà nó nằm bên trong, đó là chúng ta nói là mặt chìm. Thành ra trên bất cứ tất cả một mặt nổi nào mà gọi là hào hùng, mãnh liệt, huy hoàng, đẹp hay lôi cuốn hay là kháng phục, mà không có cái mặt chìm mà chúng ta gọi là đức, đó gọi là luân lý, công bằng và chân chính, thì gần như vô ích, phải không quý vị? Thì đúng vậy. Tôi xin mời và khích lệ tất cả quý vị và trong chúng ta đây, chính cả tôi đây, chúng ta đừng quá vội vã mà cho điểm, khen tặng hay là vinh danh những cái phục vụ, hành động và cái đóng góp cạn trong xã hội, trong hiện tại và từ trước như tới nay. Nếu chúng ta ngồi lại và suy xét và ngẫm nghĩ sâu hơn, một câu hỏi thôi, đó là những cái gì mà chúng ta nói, cái ý ngầm
cái giá trị ngầm và cái đóng góp ngầm. Bạn đóng góp cái đó, phần đó mặt nổi cho xã hội và cho chính bạn, cho gia đình, nhưng mà phần ngầm, mặt ngầm, bạn đã đáp ứng những cái phần kia chăng? Giá trị, công bằng, đạo đức, thì đó là nó nằm trong cái tiêu đề mà chúng ta nói tài và đức. Bởi vì nếu mỗi cá nhân của chúng ta sáng suốt và thấy được và nhận diện rõ ràng như vậy trong ta và trong tất cả mọi người, thì chúng ta ngưng họ ngay lập tức và ngưng chính ta ngay lập tức. Khoan đã, bạn giỏi nhưng mà chưa đủ, bạn khá nhưng mà chưa đủ, bạn có tài, có danh, có tiền, có sức, nhưng mà cái sức đó, cái chức vụ đó, cái mãnh liệt đó, cái quyền lợi đó, hay là chức vụ đó, quyền hành đó, nó vẫn còn nằm trong phạm vi hạn chế, là tại vì nó không có đi chung với sự đức, chữ đức, nó không có sự thánh thiện trong đó, nó không có sự công bằng trong đó. Thành ra vai trò và nhiệm vụ của bạn không xứng đáng. Bạn phải ngưng lại, ta phải ngưng lại, tất cả chúng ta phải ngưng lại. Nếu tất cả những hành động, những tư tưởng, những suy nghĩ, dù là cầm cái mãnh lực, sức mạnh, đồng tiền trong tay, hay là quyền lợi, hay là chức vụ như thế nào đi nữa mà không có đi chung với chữ đức, thì chúng ta ngưng họ, để họ qua một bên. Không phải là tạm nó là coi thường, nhưng mà gần như thiếu giá trị, gần như là rất là, thậm chí mà nói rất là nguy hiểm, là chúng ta phải dè dặt những người đó và dè dặt những cái đó, những cái nguyên lý đó trong chính chúng ta. Thì đây là đề tài chúng ta gọi thế nào là tâm linh. Thì thế giới tâm linh của chúng ta quan trọng, hệ trọng, lấy tất cả những cái thí dụ đó để mà hiểu trong chính chúng ta, để mà sửa trong chính chúng ta. Còn tất cả những người ngoài cuộc và ngoài xã hội và trong dân gian, nếu mà họ sửa, họ thấy được, họ hiểu không, đó là chuyện của họ. Nhưng mà chúng ta mượn những cái hình ảnh như tôi vừa đề cập, cái bề nổi, bề diện, bề nổi và hữu hình, để chúng ta hiểu và để mà chúng ta tự chủ và sáng suốt trong chính ta, để mà liên hệ với vợ chồng, con cái, những người thân thương, người trong cuộc, trong nội bộ. Thì nói đến đây thì quý vị thấy rằng nếu chúng ta tiếp tục nói lên những cái chữ mà muốn xây dựng, muốn khơi động tình thương, tình yêu trong cuộc sống của chúng ta, là đương nhiên là nó ngụ ý rằng là chúng ta muốn có thêm, muốn nhiều hơn, mạnh hơn. Và nếu mà đã nói ra chữ là muốn có nhiều hơn và mạnh hơn và tốt hơn, thì đồng thời nó cũng ngụ ý là chúng ta đã hạn chế và chúng ta đã có ít, hay là chúng ta không có, hay là chúng ta đã có sai. Thì tiếp tục đặt câu hỏi hơn, nhiều hơn, sâu hơn nữa là tại sao chúng ta hạn chế? Tại sao chúng ta đã sai? Tại sao chúng ta có ít? Có ít những gì mà không phải là có ít những gì mà tầm thường, thưa quý vị. Có ít những gì vô cùng quý giá, vô cùng cần thiết, quan trọng và hệ trọng trong cuộc sống, trong hạnh phúc, trong bình an, trong tâm linh, trong dân gian và toàn cuộc sống của chúng ta, trong sức khỏe. Thì nói đến đây là đã nói rằng chúng ta cần phải đặt câu hỏi, tại sao chúng ta hạn chế? Hạn chế tình thương, hạn chế kiến thức, hạn chế sức mạnh, hạn chế sức khỏe. Tại sao vậy, thưa quý vị? Trong tất cả những cái hạn chế đó, một cái hạn chế mà chúng ta có thể là dễ dàng mà chúng ta để có thể vào có mãnh liệt nhất mà chúng ta nói tình yêu thương. Tình yêu thương cho chính mình, cho lẫn nhau, trong gia đình, giữa cha mẹ con, cha con và vợ chồng lẫn nhau, phải không quý vị? Nếu chúng ta thắc mắc là những cái tình thương đó, sự thật đó là cái gì mà tôi không biết? Không, ta biết chứ, ta rất rõ. Ta rất rõ và rất là sáng suốt và rõ rệt, là ngay từ giây phút rời lòng mẹ, chào đời, rời lòng mẹ, khi giữa người mẹ và người con. Nếu chúng ta thắc mắc
và đặt câu hỏi rằng thế thì tình yêu là gì và chân thật là gì? Tôi không biết nó là gì thì làm sao mà tôi có thể phát triển được nó, hay là có thể hồi phục nó, hay là làm lành, hay là trau dồi nó, phải không quý vị? Câu hỏi đúng, nhưng mà nó quên một vấn đề là nếu mỗi cá nhân của chúng ta chỉ suy nghĩ và hồi tưởng lại, mà nhìn những cái hình dạng của những đứa bé hài sinh mới vừa sanh ra lọt lòng mẹ và trong giai đoạn người mẹ cho con bú, thì quý vị thấy không? Tình của những đứa con đó thương người mẹ thật sự là chân thật, và không cần phải học, không cần phải nói, không cần phải hiểu nhiều hơn, không cần phải nói nhiều. Ngược lại, tình thương của người mẹ cho đứa con của bà ta chính mình, của người con chính mình, trọn vẹn và chân thật và không có trở ngại. Không cần bà ta, cả người mẹ, cả người con cũng không phải qua một cái trường học hay là trường đời nào, hay là một cái khoa bảng nào để mà học là thế nào để mà cho tình thương cho tôi, cho con tôi hay là cho mẹ tôi. Không có, đương nhiên. Thì nếu mà chúng ta nhìn sâu và ngẫm nghĩ sâu hơn trong cái thí dụ, một cái trường hợp ngay từ lúc đó, cho cuộc sống khởi đầu của chúng ta, thì rõ ràng thì giữa mẹ và con và cha và con, họ thương nhau một cách sâu sắc, một cách chân thật, một cách đơn giản, mà không cần phải học những cái bài bản nào sâu sắc và phức tạp hơn. Thế thì nếu chúng ta trong giai đoạn lớn lên, trong cái giai đoạn cuộc sống, thì phải nói rằng, ngụ ý là bao nhiêu lần mà chúng ta đã quên đi cái sức mạnh tình thương đó. Hay có lẽ là nếu mà không tiếp tục và trau dồi và mãnh liệt và mạnh hơn, phát triển cái gọi là tình thương và sự thật với chính mình, giữa mình với mẹ mình, hay là mẹ mình với con của mình, ngay trong những giai đoạn đó, nó sâu sắc và nó đẹp vô cùng trong những giai đoạn, trong giây phút đó, phải không quý vị? Thế thì chúng ta có thể học hỏi được những cái gì qua cái hình ảnh và những cái giai đoạn, những giây phút đó? Có lẽ thương nhau thì không khó, nhưng có lẽ là chúng ta trở thành những người thực tế quá, những người tính toán quá, kỹ lưỡng quá. Chúng ta nghĩ đến vấn đề lợi lộc, lợi lã cá nhân cho chính mình. Xã hội như thế nào mà nó đã tạo cho chúng ta trở thành dè dặt, tính toán, chữ nặng hơn là gọi là ích kỷ, nghĩ cho riêng mình. Một là riêng cho chính cá nhân mình, hay là riêng cho phạm vi cho giữa người thân thương của chính mình, gia đình mình. Khi mà nghĩ đến mức đó thì nôm na thì quý vị biết rằng, khi mà nghĩ lọt vào cái tâm trạng và cái nhìn, cái hướng đi đó, thì chúng ta bắt đầu đã coi thường và mặc kệ tất cả những cái gì xung quanh. Nếu mà chúng ta vì lý do nào đó rơi vào cái tâm trạng đó, mà cũng quên rằng vì cái sự ích kỷ đó mà nó đã tự hạn chế chính mình để mà hiểu và dè dặt chính mình, và đã đi lạc hướng trên nguyên lý. Chúng ta không thể thương người khác, người sát bên mình, người mẹ, người cha, hay vợ chồng, con cái, mà khi mà chúng ta không biết thương chính mình. Đó là nói chuyện trên phương diện triết lý, phải không quý vị? Đương nhiên, chúng ta không thể phủ nhận được là tình thương cho nhau là phải luôn luôn đi chung với là sức mạnh của lý trí và sự hiểu biết. Tại vì tình thương và gọi là cái đức đó, nghĩa là lý trí và tài đức đó, nhân đức đó, nhân tánh đó, đức tánh đó, thì nó tương tự như chúng ta gọi là ánh sáng của mặt trời. Ánh sáng của mặt trời nó có cái sức mạnh của nó. Mà nếu không có ánh sáng thì là nó là bóng tối. Thì trong bóng tối không có cái gì gọi là sức mạnh cả.
bóng tối. Trong bóng tối chúng ta gọi là thiếu ánh sáng và thiếu sức mạnh. Mặc dù chúng ta sử dụng chữ hai cực, đối cực, ánh sáng và bóng tối, đa số người trong xã hội chúng ta quên ra, vô tình lẫn lộn, nghĩ là ánh sáng nó có cái sức mạnh của ánh sáng và bóng tối nó có sức mạnh của bóng tối. Không, nghĩa là ánh sáng của tốt, sức mạnh của những là lành, thiện, và sức mạnh của ác, dữ, thiện và ác. Ác là tại vì thiếu sự thiện, thiếu sức mạnh của thiện, thiếu sự sáng suốt của thiện. Như bóng tối không có sức mạnh, thưa quý vị. Bóng tối thiếu ánh sáng mới là sức mạnh. Đây là một nguyên lý mà muôn vạn triệu người trong dân gian đã vô cùng sai lầm. Vì chúng ta nghĩ rằng ma quỷ nó có cái sức mạnh của nó, hay là vi trùng, vi khuẩn nó có cái sức mạnh của nó, sức mạnh hại, phá, tàn, giết. Không. Những gì mà nó xảy ra trong thế giới bóng tối là tại vì nó thiếu ánh sáng. Dĩ nhiên là nó thiếu sức mạnh của ánh sáng mặt trời, của ánh sáng của chúng ta sử dụng đây, nói muốn rõ hơn là sức mạnh của lý trí, sự hiểu biết, của đức, tài đức, năng đức. Thì nếu mà một người mà có tài, có khả năng làm việc, làm này làm kia, tạo ra, làm tiền, uy quyền, mà họ không có cái chiều sâu gọi là đức, thì cũng như tương tự như bóng tối và ánh sáng. Nếu mà nói bóng tối, tôi có tài mà, tại sao gọi cho tôi bóng tối là bóng tối? Đúng vậy. Nếu bạn có tài, bạn có sức như cái gì đi nữa, mà cái sức đó, cái khả năng đó mà làm mà không có chân chính, không có giúp cho bạn dài lâu, không có giúp cho xã hội, giúp cho vợ con thánh thiện, đó gọi là chiều sâu của vĩnh viễn, của trường sinh bất tử, của đạo lý, của nhân, không? Thiên lý, thì bạn gần như là những cái tài đó gần như là bóng tối, phải không quý vị? Hồi nãy trước đó chúng ta sử dụng những đứa con và những cha mẹ, thì những đứa con mà thiếu cha mẹ thì những đứa con đó hoàn toàn là thất bại, không bao giờ phát triển đi đâu cả. Lần này chúng ta sử dụng cái ví dụ đó là ví dụ là ánh sáng và bóng tối. Thì chữ tài và chữ đức đó thì chúng ta có thể mạnh dạn mình nhìn sâu hơn là cái tài mà không có đức thì cũng như là bóng tối mà không có ánh sáng vậy. Không có cái lực của nó, bất lực, bất lợi, bất tài. Đúng vậy thưa quý vị. Nếu quả quyết sự thật trên cái thí dụ đó thì chúng ta sẽ nhìn và cứu xét trở lại tất cả những người mà gọi là có hạnh kiểm, hành vi là những gì mà họ đã làm, những cái gì và bất cứ cái gì. Và chính ta cũng vậy. Trong cuộc sống từ ngày cha sanh mẹ đẻ và trưởng thành, và chúng ta học, chúng ta đã tạo được gì và làm được gì, nó hay đến mức nào, thì khi mà chúng ta kiểm chứng nó và nó trên phương diện khả năng đức, ý nghĩa cao thượng, luân lý và đạo đức, và chiều sâu của cái lợi ích, cái bổ ích trong những cái gì chúng ta làm, thì chúng ta, quý vị sẽ thấy rằng rất là nhiều việc mà chúng ta đã làm gần như là vô ích. Nó gần như có thể gọi là bất tài. Và cũng tương tự như chúng ta nói, sử dụng cái thí dụ gần như là những bóng tối và không có ánh sáng đó quý vị. Nói như vậy thì có vẻ là bao gồm và gièm pha và bác đi bao nhiêu muôn triệu dân gian trong cuộc sống của chúng ta, phải không quý vị? Đúng vậy. Thành thật mà nói đúng vậy. Nếu một người thì dĩ nhiên quý vị không có ngạc nhiên gì, trong lịch sử của chúng ta bao nhiêu nhân tài, danh tài, tài nhân, họ đã thắng cuộc chiến tranh thế giới, họ đã phát minh bao nhiêu khoa học kỹ thuật, sáng tác ra bao nhiêu cái bản nhạc vĩ đại, vẽ ra bao nhiêu bức tranh vĩ đại. Những chuyện gì xảy ra những vị đó, mặc dù họ làm được tạm gọi là thành tích, hay là trong dân gian người thường chúng ta gọi là đây là những vị nhân tài, những tài nhân, những người có tài năng. Nhưng mà khi mà cứu xét lại từng cá nhân một, sâu bên trong họ về trên phương diện đức, năng đức, tâm đức và đức tánh của họ, thì chúng ta sẽ thấy rằng, và chúng ta sẽ không ngạc nhiên tại sao những người đó có những sự
khổ sở, nông cạn, trống vắng, bệnh tật, thiếu tình cảm, thiếu yêu thương và thiếu sự bình an, và dĩ nhiên thiếu sức khỏe. Và đồng thời đó là những lý do nó thiếu một phần minh triết đó. Đức và minh triết thì đi chung, chính vì vậy mà họ không sống lâu, họ không có trường thọ. Trường thọ đây là họ chết, không phải là trường thọ là sống vài 300 năm, ngàn năm, không. Trường thọ đây là họ chết trước khi họ xong công việc của họ, trước khi họ làm xong hay là trọn hưởng những cái gì mà họ muốn sống, để mà muốn thấy, muốn chứng kiến, để mà vui, để mà hưởng. Thì đó là định nghĩa gọi là không trường thọ. Không trường thọ là họ đã chết trước khi để mà họ trọn hưởng những cái gì mà họ muốn để thấy. Thì dù là 50 tuổi, 100 tuổi hay là 200 tuổi đi nữa, bất cứ cái số năm nào, nhưng mà đó là ngoài vấn đề. Cái vấn đề chánh đây là bao nhiêu cá nhân của chúng ta trong cuộc sống, những người đã ra đi và bao nhiêu người đã mang tiếng là đại tài, danh tài và danh nhân. Liệu họ là những người đã sống trọn và đã chuẩn bị ra đi hay chăng? Hay là họ vẫn còn chưa xong, vẫn còn muốn, vẫn còn tiếp tục làm những cái gì họ đang làm. Thành ra cái cuộc sống của họ bị gián đoạn. Thì gián đoạn đó là chúng ta gọi là ngoài ý muốn. Đó là chưa kể những cái con bệnh mà nó làm cho những cá nhân đó và những người thân thương của chúng ta trong cuộc sống, và chính cũng cá nhân của chúng ta đây, nó làm cho chúng ta đưa đến chúng ta những con bệnh rất là đau đớn trong cơ thể. Chao đảo, đối nghịch, đó là gọi là chiến tranh nội bộ, chiến tranh nội địa, trong cuộc. Tất cả những gì mà chúng ta nói đây đó thì trở lại là nó xác định là tài mà không có đức thì cũng như là bóng tối mà không có ánh sáng. Những cái gì mà tốt, vĩ đại mà không có cái đức trong đó thì nó là bóng tối. Hoàn toàn yếu, tê liệt, bại liệt, bất tài, bất lực. Phải không quý vị? Đó là nói lên một cái khái niệm mà đôi khi chúng ta thường nghĩ rằng ma với quỷ nó có cái sức để mà nó hại chúng ta. Vi khuẩn này, vi trùng nọ nó có sức để nó hại chúng ta, nó giết chúng ta. Không, thưa quý vị. Nếu giữ sát cái thí dụ mà giữa bóng tối và ánh sáng của mặt trời, thì quý vị sẽ thấy rằng vi khuẩn trong cơ thể của chúng ta nó thắng chúng ta, nó hại chúng ta, nó làm chúng ta bệnh, là tại vì chúng ta không có sức khỏe, gần như là không có sức mạnh lý trí. Đó là không có ánh sáng của mặt trời trong chúng ta, không có ánh sáng lý trí và minh triết trong tâm hồn, trong cơ thể của chúng ta. Và khi mà nói là nếu mà ma với quỷ, linh hồn mà đã chết mà nó về, nó hiện mà nó hại chúng ta, thì lại là một sự vô cùng phi lý nữa. Là từ những người đã chết rồi, chính họ đã vô cùng bất lực, họ không sống, không đủ khả năng để mà tự lo cho họ, để mà họ tiếp tục sống. Nghĩa là làm tốt cho họ mà còn chưa được nữa, thành ra họ phải chết đi. Nếu mà họ đã chết đi là họ trở thành những hồn ma. Thì ra những hồn ma nó còn yếu, còn hơn là yếu nữa. Nhưng rất tiếc, trong xã hội của chúng ta cho là những linh hồn, những hồn ma là nó có những sức mạnh để mà nó giúp ta cái này hay là hại ta cái kia. Ô cha, phi lý hơn là phi lý. Có lẽ chưa ai nói được những chuyện này, hay là có người đã nói nhưng mà không được phổ biến hay là không được hỗ trợ. Mỗi cá nhân, những người mà đã nằm xuống, đã chết vì tai nạn, vì bệnh hoạn, đã rõ ràng là vì họ bất lực, bất tài, hạn chế. Thành ra họ đã rơi vào tình cảnh mà những gì mà cái kết quả và định mệnh mà họ không muốn. Khi mà họ đã đi rồi thì dĩ nhiên không lẽ thế giới bên nay họ đã bất lực với chính mình, chính cá nhân mình, cho chính mình, cho gia đình, mà khi mà họ rời cái thế giới này, họ qua bên kia là tự nhiên tự động họ có quyền năng vĩ đại mãnh liệt để mà giúp con cháu họ hay là gia đình bảo vệ hay là phù hộ, hay là họ có
sức lực mãnh liệt để mà trở về, để mà hại người này, hại người kia, phạt người nọ. Ôi cha ơi, phi lý vô cùng, phải không quý vị? Đây là một dạng mà gọi là phi lý, mà không có thiếu lý trí, thiếu minh triết, mà đó là chúng ta gọi là thiếu sự hiểu biết, thiếu kiến thức. Thành ra chúng ta rơi vào cái tình trạng mà suy nghĩ mà nó gọi là cũng như là bóng tối mà thiếu ánh sáng vậy. Suy nghĩ trong bóng tối thì đó là những người sống trong hang, như những bài bản tài liệu của những triết gia khác đã sử dụng. Những người họ sống trong hang và chỉ thấy bóng tối, mà họ cho bóng tối và ngọn đèn ánh sáng của lửa, của đèn cày là ánh sáng, là sức mạnh, là sự thật của trong cuộc sống. Thành ra họ định đoạt, là phê bình và định nghĩa tất cả những mọi cuộc sống của họ qua sự lấp lánh, sự lập lòa của ánh sáng lửa, của củi và đèn cày. Thì dĩ nhiên làm sao mà chúng ta có thể so sánh được ánh sáng của mặt trời với ánh sáng của đèn cày hay là củi trong hang, phải không quý vị? Ánh sáng của củi và trong hang, đèn cày trong hang thì làm gì cho chúng ta thấy được trọn vẹn màu sắc ở ngoài ánh sáng mặt trời? Làm gì có thể cho chúng ta trọn vẹn sức mạnh và lý trí sáng suốt để mà làm bao nhiêu công việc mà chúng ta đã làm? Thì dĩ nhiên nói đến đây thì ánh sáng của hệ thống điện tử thời nay là sáng còn hơn là ánh sáng mặt trời, thì cũng tạm gọi là phê bình hay là binh vực cuộc chuyện đó. Nhưng chúng ta nói đây là không có cái gì mà bằng ánh sáng mặt trời, là nó cho toàn diện thế giới và bao nhiêu muôn loài vật, và nó vĩnh viễn và nó tiếp diễn mỗi ngày và mỗi ngày. Cây cối sinh sôi nảy nở và luôn luôn, không phải là chỉ qua những cái ánh đèn điện của chúng ta, đèn pha đi nữa, dù đi nữa cũng không bằng ánh sáng mặt trời. Thì chúng ta nói không phải nói đây là ánh sáng mặt trời, mà chúng ta nói đây là ánh sáng của lý trí, sự kiến thức, sự biết, là ánh sáng của đức, tài đức, đức, tánh đức, tâm đức. Và nó đi chung với lời sự tâm đức đó, cái đức đó đi chung với sự thành thật của chính mình. Như bao nhiêu thời gian mà ngay giây phút khởi đầu mà chúng ta đã thành thật giữa chính mình với người mẹ của mình, và người mẹ của mình với chính mình khi Ngài mới vừa sanh ra, thưa quý vị. Thế thì tình thương thì không khó để mà cho chính mình và trong tâm linh của chính mình, phải không quý vị? Chúng ta đã có lẽ chúng ta quên, nhưng nó chưa hẳn tắt đi hẳn trong chúng ta. Nó có thể là yếu, nhưng mà nó chưa mất hẳn. Thành thật với chính mình cũng không khó như bao nhiêu từ trước đến giờ chúng ta nghĩ. Tại vì có lẽ là chúng ta nghĩ rằng nếu chúng ta không thành thật với chính mình thì chúng ta sẽ bị hại, chúng ta sẽ bị thiệt thòi. Không, sai lầm. Ngược lại, chính vì không thành thật với chính mình, thành ra chúng ta sẽ bị hại, chúng ta sẽ bị thiệt thòi. Nếu không thành thật với chính mình thì sẽ không có ánh sáng, lý trí, sự hiểu biết. Thì cũng như là chúng ta là bóng tối, chứ không phải là tương tự với bóng tối. Chúng ta là bóng tối thì chúng ta sẽ tê liệt hoàn toàn, bế tắc mọi dạng, thì chúng ta sẽ không có sức mạnh. Thì đừng ngạc nhiên gì tại sao chúng ta cảm thấy u tối, trống vắng, rời rạc trong tâm linh. Đây là một đề tài mà bao nhiêu vị thiền triết, cao tăng, tu gia trong thế giới siêu hình học, tâm linh học, đạo đức học, tôn giáo học, vân vân, triết lý và tâm lý. Đây là đề tài vô cùng thử thách đối với họ. Để hiểu thấu được chữ đức, dịch ra tiếng Mỹ tạm gọi một cách nôm na, nó gọi là moral wisdom. Chữ wisdom đây là minh triết, moral dịch sát nghĩa gọi là đạo đức và thánh thiện, công bằng và chân chính, là vậy. Thế thì cuộc sống của chúng ta chỉ vỏn vẹn như vậy. Chúng ta đã bây giờ mà chúng ta đã dè dặt được hai sự khác biệt và hai sự mãnh liệt và quan trọng của nó
nghĩa chìm và nghĩa nổi của nó, thì mong rằng chúng ta sẽ nhìn cuộc sống, nhìn đời một cách khác hơn, với một ống kính khác hơn, và đối xử với chính mình, chính cá nhân trong tâm linh của chính mình khác hơn, khá hơn, cho người thân thương của chính mình, cha mẹ, vợ chồng, vợ chồng, giữa cha mẹ và bạn bè của chúng ta. Mong rằng nó sẽ giúp cho chúng ta sẽ hồi phục lại tất cả đa số những những bệnh tình mà chúng ta gọi là trong u tối, trong bóng tối, thiếu ánh sáng, thiếu minh triết, để chúng ta sẽ tạo dựng nhiều hơn cho chính ta trong tâm linh, tình yêu thật sự và cho lẫn nhau. Xin cảm ơn quý vị. Chúng ta cho chúng ta thời gian quý báu để chia sẻ những gì có ý nghĩa trong cuộc sống. Chúc quý vị luôn bình an và cảm ơn đài. Chúng ta có cơ hội này.